Một chị tiểu thương bán rau ở chợ Cái Răng kể, hồi trước lời được vài trăm ngàn mỗi ngày. Lo được cho con ăn học. Giờ giá nhập tăng khách thì kêu đắt. Lời chẳng còn bao nhiêu. Cuối cùng phải bỏ sạp. Đi làm công nhân. Nghe mà thấy xót như cá rô bị lật ngửa trong rổ. Câu chuyện nhỏ, nhưng phản ánh rất thực cách mà lạm phát tác động đến từng người dân. Không chỉ làm giảm sức mua, nó còn khiến nhiều người mất đi kế sinh nhai. Nếu nhìn vào cơ cấu chi tiêu của hộ gia đình Việt Nam, ta sẽ thấy tại sao lạm phát lại gây áp lực lớn đến vậy. Khoảng 70% thu nhập của mỗi gia đình được dùng cho nhu cầu cơ bản như ăn uống, thuê nhà xăng xe, quần áo. Chỉ còn 30% dành cho dịch vụ giải trí du lịch. Giả sử bạn kiếm 10 triệu đồng một tháng thì 7 triệu đã bay vào tiền thuê nhà và thực phẩm. 3 triệu còn lại đủ để thuê nhà và thực phẩm. 3 triệu còn lại đủ để xem phim, uống cà phê hay mua gói nghe nhạc trực tuyến nếu không có phát sinh bất ngờ như đau răng hay xe hư giữa đường. Khi giá thực phẩm, nhà ở, xăng dầu tăng, ngân sách gia đình lập tức bị bóp nghẹt như con cá bị nhốt trong lu nước cạn. CPI, chỉ số giá tiêu dùng nghe qua có vẻ khách quan, nhưng nó chỉ là bức ảnh tĩnh. Còn cuộc sống thì biến động như con nước tháng 3 sáng nắng, chiều mưa, tối lụt. Giá gạo ở Hà Nội có thể khác xa ở Cần Thơ. Học phí ở một thành phố lớn có thể cao gấp đôi một huyện miền núi. Vì vậy, một chỉ số trung bình khó mà phản ánh hết cảm nhận thực tế. Nó giống như lấy thước đo chiều cao để đo độ sâu của sông Sai từ đầu. Những con số biết giấu nhẹm. Trong rổ hàng hóa để tính lạm phát, nhóm thuốc và dịch vụ y tế đã tăng tới 13%. Tuy nhiên, vì nó chỉ chiếm cái đè nặng hơn là nhóm nhà ở và vật liệu xây dựng tăng 6,35%. Khoản này chiếm gần 20% trong cơ cấu. Nghĩa là cứ tiêu dùng 1 đồng thì 20 xu liên quan đến nhà cửa. Khi giá nhà và vật liệu xây dựng tăng, toàn bộ ngân sách gia đình rung lắc dữ dội như đang đi xuồng qua ổ gà. Một bạn trẻ kể lại câu chuyện đi thuê trọ năm ngoái. Căn phòng nhỏ giá 3,5 triệu một tháng. Đến nay, chủ nhà tăng lên 4 triệu. Nghe thì không nhiều, nhưng cộng thêm điện nước xăng xe, tiền ăn, chỉ riêng chi phí cố định đã chiếm hơn nửa thu nhập. Điều đó khiến nhiều người rơi vào trạng thái làm nhiều nhưng không tích lũy được gì, một phiên bản hiện đại của câu nói cày quốc cả đời mà chẳng có nổi cái chuồng gà. Lạm phát ẩn khi kỳ vọng trở thành động cơ tăng giá. Lạm phát công bố thấp không có nghĩa là áp lực giảm đi. Ngược lại, nó tạo ra sự lệch pha trong nhận thức. Người dân thấy mình nghèo đi, nhưng báo cáo thì bảo mọi thứ ổn. Khoảng cách này nếu kéo dài sẽ khiến niềm tin bị bào mòn, và khi niềm tin mất đi, thì không có con số nào cứu được nền kinh tế.